핸드피스 이게 잡기 쉬운 그립으로 해가지고 Thì mọi người sẽ thấy ở đây là nó sẽ có cái phần mà để đưa đầu tiếp vào. 이렇게 껴주고요. 이게 셀라인인가? Để xem là 셀라인으로 Và đầu mình sẽ thử đầu tiếp bằng nước muối nha. 중요한 거는 여기 항상 버블을 최대한 없어주는 걸로. Và đầu thì riêng với nước muối cũng vậy hay là cái hoạt chất cũng vậy thì mình phải lấy hết cái không khí phía trong cái xi lanh ra. 이렇게 해서 연결을 해주고요. Ở đây nó có phần là để xi lanh vào đây ạ. 그리고는 여기가 새 거니까 멸균이 돼갖고 공기가 비어 있어서 공기가 차 있어요. Vì ở đây đó là cái tiếp mới nên thành ra trong cái tiếp mới thì nó sẽ có cái phần không khí trong này. Vì vậy mình phải đẩy cái phần không khí này ra trước. 그래서 한번 싹 밀어줍니다. Bác sẽ đẩy cái phần xi lanh này để đẩy cái nước ra và đồng thời cái nước này ra thì không khí nó sẽ bị loại bỏ. 그리고 화면에 보시면은 시작하려면은 여기 초록색 누르라고 메시지가 떠 있고요. Mọi người sẽ thấy trên màn hình đây, trên màn hình nó sẽ có cái phần màu xanh lá cây, nó sẽ có cái chữ scan. Mình phải scan đầu tiếp để đầu tiếp có thể kết nối được với máy. 그래서 스캔을 누르고 Mình bấm vào scan. Và ở đây nó sẽ có cái phần chỗ để kết nối với máy đầu tiếp. 그 다음에는 저희가 시술하려면은 저희는 젯을 이용해서 작은 젯들이 피부 안에 그 각질층을 뚫고 피부 안에 들어가는 원리예요. Mọi người có thể hiểu cái máy này là thông qua một cái áp lực, nó tạo ra một cái áp lực mà nó tách cái phần biểu bì của mình ra và đưa thuốc vào trong da. 그래서 에어 리무벌 모드를 한 번 더 누르고 Và trước khi mà mình thực hiện thủ thuật thì bác sẽ vào cái phần test đầu tiếp. 스캔 누른 다음에 한 번 더 태그를 합니다. Và khi vào cái phần test đầu tiếp thì mình bắt buộc phải scan lại cái đầu tiếp này thêm một lần nữa. 이게 아마 처음에 할 때는 물줄기가 이렇게 올라올 거예요. 물줄기로. Thì đoạn đầu khi mà đạp máy này thì cái nước nó sẽ đi theo cái chiều thẳng đứng lên. 근데 샷 이렇게 하면 할수록 이제 젯으로 바뀔 거예요. Nhưng mà sau khi mình test thì cái nước nó sẽ từ cái chiều thẳng đứng nó sẽ phun tỏa ra theo cái chiều hình phễu như thế này. 항상 이렇게 시린지가 잘 잠겨 있는지 확인하고요. Mình luôn luôn phải xác nhận là cái xi lanh này mình đã được kết nối chắc với cái đầu tiếp hay chưa. 하면은 Mọi người có thể thấy là đoạn đầu cái nước nó đi phun. 이렇게 젯이 바뀌는데 tỉa ra đúng không? 만약에 좀 시간이 걸린다 싶으면 밟고 있으면서 한번 시리즈를 빠르게 밀어주면은 더 쉽게 젯을 잡을 수 있습니다. Thì đoạn đầu mọi người có thể thấy là bác vừa đẩy cái xi lanh vừa cho nước ra thì lúc đó nó sẽ dễ dàng để mình test cái đầu tiếp hơn. 그러면은 Nếu 이제 mà cái nước nó đã tỉa ra được đều như vậy hình phễu rồi thì lúc đó là đầu tiếp đã được rồi. 약물 들어있는 시린지로 Sau đó bác sẽ đổi cái nước muối thành cái thuốc của mình sử dụng ạ. 바꾸고요. Cách cái 한 0.2mm 정도 해서 살짝 밀어주면 더 좋아요. mình sẽ đẩy cái thuốc lên một chút khoảng tầm 0.2 mm. Thì vì trong này nó có cái phần nước muối. 밀어주는 이유는 여기에 이미 그 조막가 했던 셀라인이 차가지고 이 용량이 한 0.2, 0.3mm 정도 되거든요. Thì ở như hồi nãy bác nói cái phần này hồi nãy mình sử dụng test bằng nước muối thì trong phần này nó vẫn còn cái nước muối nên mình chỉ cần đẩy cái này từ 0.2 thôi thì cái phần nước muối nó sẽ ra. 그리고는 이제 젯이 또 나오는지 확인합니다. Sau đó mình lại test lại thêm một lần nữa là cái thuốc mình ra được đồng đều hay không. 이렇게 젯이 나오죠? mọi người thấy cái tia nó tơi ra không ạ? 많이 계속 좀 아까 셀라인처럼 하듯이 계속 밟지는 않아요. Thì vì là thuốc nên thành ra là mình không có đạp đều thẳng một cái như mình thử với lại nước muối mà mình đạp từng phần một chút để đỡ tiếp. 좀 아까는 보여드리려고 좀 길게 밟았던 거고 Tí bác sẽ chỉ cho mình cách như thế nào để đạp bàn đạp. 보통 때는 그냥 이렇게 짧게 몇 샷 이렇게 Bình thường mình chỉ đạp từng nhấp từng lần để mình xem thử cái sát nó được chưa. 아까 제가 그 발표할 때 말씀드린 것처럼 한 샷당 최대 용량이 1 마이크로리터이기 때문에 우리가 몇 번 밟아도 약물이 그 낭비가 되는 건 굉장히 적습니다.
Như hồi nãy bác nói trên cái bài phát biểu của bác á, thì một lần đạp như thế này nó chỉ ra có 1 micronit thôi nên thành ra là nó sẽ không bị lãng phí thuốc như các cái khác. 그럼 이제 모드 4개가 있는데 저희가 접촉 시술할 때는 요 ED 첫 번째 모드 선택해서 시술을 합니다. Thì ở đây nó sẽ có 4 cái mô đồ, thì nếu mà trị sẹo thì bác sẽ đi cái mô đồ đầu tiên. 제일 낮은 파워를 써도 보통 질긴 흉터나 질긴 피부 아니면은 다 피부를 뚫고 약물이 전달이 돼요. Mọi người có thể thấy mặc dù đi cái power nhỏ nhất là power 1 thì nó vẫn có thể tách được cái lớp biểu bì của da ra và đưa vào trong da. 그래서 보통 1레벨로 시작해가지고 환자분에게 그 통증이 어떤지 한번 물어봅니다. Thì bình thường mình sẽ đi từ mức 1 đầu tiên, power 1 đầu tiên. Sau khi đi xong phải hỏi là bệnh nhân là cảm giác đau rồi như thế nào, ok không, thì lúc đó mình mới suy nghĩ tiếp theo là mình có cần tăng power hay không. 그리고 이 볼륨도 아까 말씀드린 것처럼 굉장히 이미 최대 용량이 되게 적어요. 그래서 볼륨을 높이고 최대 10까지 있는데 이 볼륨의 차이는 많이 크지 않습니다. Thì mọi người có thể thấy cái phần volume của chúng tôi là chúng tôi setting từ 1 tới 10. Nhưng mà cái phần này hồi nãy tôi nói là lượng thuốc ra nó rất là ít. Nên thành ra là set như thế này thì nó cũng không có, từ 1 tới 10 nó cũng không có nhiều điểm gọi là quá khác biệt đâu ạ. 대신에 높은 볼륨을 쓰면은 그래도 환자분이 받는 통증은 조금 더 높아요. Nhưng mà nếu mà mình set volume nhiều thì bệnh nhân sẽ cảm giác đau nhiều hơn là set volume ít. 그래서 시술할 때 저희가 제일 많이 바꾸는 거는 요 파워 또는 여기 아래에 있는 속도 이거 2개예요. Thì ở đây chúng ta sẽ nhìn vào lúc làm thủ thuật á, chúng ta sẽ chú ý vào power và cái tốc độ đi ạ. Ở đây chúng ta sẽ có tốc độ đi thì một giây nó sẽ ra là 1 shot, 1 giây nó sẽ ra 2 shot, 1 giây nó ra 3 shot và nhiều nhất là 1 giây nó ra 20 shot ạ. 그래서 저희 흉터 얼굴에 시술할 때는 특히 싱글샷으로 계속 반복하는 것으로 합니다. Thì thường nếu mà đi về phần trị sẹo thì bác sẽ đi là 1 giây 1 shot, đi single shot thôi để có thể là làm đầy cái vùng sẹo mà bác muốn. 이 저희 큐어젯 장점 중에 하나는 요 노즐 홀이 굉장히 작아요. Thì ở đây cái điểm mạnh của cái máy này là cái đầu ra của cái này á, cái lỗ của cái này hầu như nó rất là nhỏ, cực kỳ nhỏ. 그래서 만약 환자분이 얼굴에 조그만 아이스픽 스카가 있으면은 그 아이스픽 스카만 타겟해서 시술을 할 수가 있습니다. Vì cái điểm mạnh của nó là cái đầu tip của nó rất là nhỏ như vậy nên thành ra là những cái sẹo mà sẹo kim, sẹo nhỏ thì nó cũng có thể dễ dàng điều trị được. 그럼 이제 진행하겠습니다. Bây giờ bác bắt đầu nha. 첫 샷은 조금 놀라실 수 있어요. 해보셨죠? 알겠죠? Cái shot đầu tiên có thể là mình hơi bị gọi là bị giật mình một chút vì cái tiếng hơi to một chút ạ. 먼저 여기 아파서라기보다는 놀라요. 볼 쪽에 있는 Không phải là vì đau mà bị giật mình đâu mà vì cái tiếng nó bị giật mình á. 볼 쪽에 있는 파인 흉터부터 시술을 진행할게요. Đoạn đầu thì bác sẽ là thực hiện những cái phần sẹo ở phần má bên này. 흉터가 있는 데는 좀 일반 피부보다 질긴 경우가 있어요. 그러니까 저희가 레벨 제일 낮은 것부터 시작해서 이 흉터 쪽에도 이 레벨 1로 침투할 수 있는지 한번 보겠습니다. Thì đoạn đầu bác sẽ đi một cái power nhỏ nhất trước để xem cái phản ứng đau của khách như thế nào. Sau đó bác mới tăng level cái power lên từ từ. 시술하실 때 Khi mà thực hiện thủ thuật thì mình cho bệnh nhân quay lên như thế này. 피부를 이렇게 잡아 당겨서 Thì hai cái 평평하게 hai ngón tay 해주시면 của 좀 mình 더 시술하기 용이하고요. kéo cái da ra một chút để có thể thấy rõ được cái vùng sẹo. Mọi người có thể thấy là nó đi ra và cái điểm Edinburgh của nó là máu. 이렇게 빨갛게 핀포인트 블리딩이 나오거나 아니면은 하얗게 엠보가 차는 경우가 있어요. Thì thường tùy theo từng cái vùng da là mỏng hay dày mà cái điểm Edinburgh của nó sẽ khác nhau. Thì nếu mà vùng da dày điểm Edinburgh của nó là ra máu thì mọi người có thể thấy là nó đã đi thuốc. Còn những vùng da mỏng thì nó dễ lên embo màu trắng hơn. 보면은 다른 뭐 RF니들이나 레이저랑 다르게 요 조그만 점 하나에만 직접 그 데미지를 줘서 시술을 할 수가 있습니다. Thì nó khác với cái laser hoặc là RF needle một cái là mình có thể đi từng cái điểm mà mình mong muốn điều trị của nó.
Mọi người có thể thấy ở đây là những cái điểm da mỏng thì nó lên em màu trắng, nhìn thấy rõ hơn ạ. 저희가 어찌되든 목적은 그 피부 각질층을 뚫고 약물을 전달하는 거기 때문에 꼭 하얗게 엠보싱이 안 올라오고 이렇게 핀포인트 블리딩이 나오면은 시술이 잘 되고 있는 거라고 보시면 됩니다. Thì ở đây cái mục đích của máy này á, nó sẽ tách cái da của mình ra và truyền thuốc vào da. Vì vậy cái điểm ending point của nó không nhất thiết nó phải là cái em màu trắng, mà mọi người có thể thấy là máu đi ra thì thuốc cũng đã được truyền vào da rồi. 필요 없는 부위에는 그 추가적인 데미지를 주지 않기 때문에 환자분도 그 더 시술을 할 때 많이 더 아프시진 않고요. Thì nếu mà mình đi một cái mức năng lượng nó quá mạnh á, thì cái lúc đó thì bệnh nhân nó sẽ bị đau nhiều hơn. Thì mà mình đi từng sót như thế này thì nó sẽ bị chồng đau. Nên thành ra là mình đi từ mức năng lượng nhỏ nhất lên. 이전에는 그 원장님들이 이 약물이 하도 적으니까 한 곳에 막 5샷 이렇게 많이 하셨었는데, 그럴 경우에는 그 쌓였던 주베룩이 이유는 모르지만 갑자기 확 한 번에 탈락되는 경우가 있기도 했었어요. Thì có một số cái trường hợp ở bệnh viện Hàn Quốc á, thì một điểm mà các bác lợi dụng quá nhiều shot một lần, không đi từng shot như thế này, nhưng mà mình không biết cái độ tăng sinh của UV look rồi như thế nào. Những cái trường hợp đó thì ít nhất là mình đi từng điểm nhỏ, từng shot nó sẽ là có lợi hơn ạ. Vì đi nhiều một điểm thì nó sẽ bị làm rộng cái hình sẹo ra. 흉터 시술 자체도 원장님도 아시겠지만 단기간에 한 번, 두 번으로 이게 되는 게 아니고 여러 번 시술이 돼야 되기 때문에 처음에 하실 때 더 많이 넣고 싶고 더 많이 석시전하고 싶고 이런 게 아니라 약간 주베룩 처음 하실 때 편하게 하시는 것처럼 처음에는 이렇게 라이트하게 한 샷씩 해주시고 경과 보면서 더 맞춰가시면 돼요. Giống như bác nói, giống như hồi nãy trên bài PPT á, nếu mà một điểm mình đưa quá nhiều một cái lượng thuốc vào thì mình không kiểm soát được cái độ tăng sinh của nó, nên thành ra là mình sẽ gây ra những cái tác dụng phụ. Giống như hồi nãy một điểm mình chỉ đi một cái số lượng ít thôi. Trị sẹo nó không chỉ là liệu trình 1-2 lần là có thể điều trị xong trị sẹo, mà nó là cả một quá trình 3-4-5 lần. Vì vậy đoạn đầu mình đi một cái liệu trình đầu tiên, tới liệu trình thứ hai mình xem cái độ tăng sinh của cái bệnh nhân đó như thế nào, rồi mình quyết định tiếp theo cái liệu trình đó như thế nào, chứ đừng một lần mà đi quá nhiều vào một điểm thì mình sẽ không kiểm soát được cái độ tăng sinh của nó. 그래서 이런 이 흉터 시술도 접촉 시작할 때는 한 달에, 그러니까 최소 인터벌을 한 달로 보는데 최근에는 이제 2달에 한 번씩 시술해 주시는 원장님들도 많으시고 경덕분에서. Hồi xưa thì cái gọi là cái khoảng cách điều trị của nó là được khuyến nghị là 1 tháng một lần, thì vì 1 tháng một lần là cái thời gian da phục hồi nó được ok nhất. Nhưng dạo này hiện nay trên thị trường Hàn Quốc một số bác sĩ cũng có khoảng cách điều trị là 2 tuần một lần. 이렇게 코에 보통 큰 모공이나 아니면 흉터 같은 거 좀 많으신 분이 있으신 분이 좀 많은데, 이 한 점 한 점 이렇게 타겟할 수 있으니까 코 쪽에 모공 또는 흉터 같은 거 시술할 때도 굉장히 편합니다. Thường thì những cái lỗ chân lông ở trên mũi này, những cái sẹo trên mũi thì mình sẽ rất khó để điều trị, đúng không ạ? Nhưng mà riêng cái máy này mình có thể đi từng điểm trên lỗ chân lông thì có thể điều trị được cái vùng mũi nó rất là dễ dàng. 소드 흉터 이미 한번 받았었다고 한디가 아니까 얘기해주면 좋을 것 같아요. Với lại ở đây có một cái bài nghiên cứu, bài khảo sát rồi, là riêng những cái phần mà sẹo đậu mùa á, nó rất là khó điều trị, nhưng mà riêng máy này có thể điều trị được cái sẹo đậu mùa. 맞아요. 통증 좀 물어봐 주세요. 통증 안 물어봤네요. 내가. Vùng dày này thì không đau lắm, nhưng mà vùng sát mắt với lại mũi thì là đau hơn. 그 불에면 안 아프고 그
그 코 그리고 눈 밑에 이거 좀 아파요. 여기랑 여기는 아프고 여기는 안 아프고 여기도 안 아플 거고. Vùng trán thì không đau, cảm giác chỉ giật mình thôi chứ không. Dạ, bác kêu là thường là vùng trán này, vùng má ngoài này thì thường không đau, riêng vùng mũi và vùng dưới mắt với cái Đúng vùng rồi, quanh miệng mỏng. đây là nó hơi đau một chút. 그리고 시술할 때 항상 헷갈리는 게 거리 때문에 좀 헷갈리시는 분들도 있는데, 예를 들어 보면 이렇게 처음에 눌러서 하면은 시술이 잘 안 되는 경우가 좀 많이 있어요. 아무래도 이 노즐 자체가 피부를 이렇게 누르고 있으니까 여기가 수축돼 갖고 잘 되지 않을 때가 많아요. Thì mọi người có thể thấy là khi mà bác đi cái tay cầm như thế này á, thì bác cái da ở đây bác không nhấn xuống như thế này đâu ạ. Vì nhấn xuống như thế này nó sẽ tạo cái áp lực và nó sẽ không được vào da. Vì vậy bác sẽ để nhẹ nhàng trên da thôi, không có nhấn da xuống. 차라리 피부에 닿을 듯 말 듯 하거나 아니면 살짝 올려놓고 샷을 하시면 오히려 쉽게 약물이 들어갑니다. Thì thay vì là mình có thể là đi nhẹ nhàng trên da, không có nhấn da xuống, hoặc là cách da một khoảng rất là nhỏ. 흉터가 더 많이 그래서 저희 한 샷 한 샷이 되게 작으니까 적은 양의 약물로 효과적으로 여드름 아니면 뭐 다른 흉터 그리고 틈살에 되게 좋은 결과를 보일 수 있습니다. Thì thường là đi sẹo bác sẽ đi từng sót như thế này. Thì đi từng sót như thế này, mọi người nhìn vậy thôi chứ nó không ra được, nó không có sử dụng quá nhiều thuốc. Vì còn phần đi theo rạn da thì bác sẽ đi một cái chế độ nhanh hơn. 아까 말씀드린 이지민 원장님 같은 경우에도 이미 병원에 RF니들이나 아니면 CO2 장비도 있는데 이 큐어젯 한번 데모하시고 그 환자에게 써보시고는 구매를 하셨어요. Thì ở như hồi nãy cái bài PPT của bác có nói á, thì ở cái viện trưởng trị sẹo bên Hàn á, khi mà demo thử cái này nó là một lần là mua luôn, vì nó có thể so sánh được với những cái hiệu quả của Remedial hoặc là CO2. 정도 하고 이거 입 쪽에 좀 할게요. 여기 얘기 좀 해줘요. Nhím lại vậy. Cái này nó hơi đau thì rất gì. 그리고 여기 코에 큰 흉터들만 좀 했고 요 모공 넓어진 부분에 대해서는 이게 비접촉식으로 해서 시술 진행할게요. Thường là những cái phần lỗ chân lông thì bác sẽ đi theo dạng tiếp xúc như thế này. Còn cái phần cải thiện lỗ chân lông á, phần sẹo thì bác đi theo dạng tiếp xúc như thế này. Còn phần lỗ chân lông thì bác sẽ đi theo dạng không tiếp xúc nhỉ. 그리고 하나 시술
그 환자분들의 되게 좋은 피드백을 보면은 물론 흉터 시술 받으려고 병원에 왔다가 저희가 남은 솔루션들은 얼굴에 쫙 뿌려주기 때문에 그 스킨 퀄리티 자체가 좋아진다고 많이 피드백 하세요. Thì một số bệnh nhân cũng để lại feedback rất là tốt với bệnh viện khi mà mình vừa điều trị sẹo mà mình vừa cải thiện được cái nền da, thì lúc đó bệnh nhân nó sẽ hài lòng hơn rất là nhiều. 우리가 접촉샷으로 해서 이미 채널을 열었으니까 약물을 뿌려주면은 더 효과적으로 약물이 이제 비접촉식으로 해도 들어갈 겁니다. Thì mọi người có thể thấy là khi mà đi điều trị sẹo rồi á, thì nó đã mở được một cái đường dẫn vào da rồi. Mình đi theo kiểu không tiếp xúc như thế này á, thì nó vẫn đi được vào da nha. 환자분한테 한번 통증 어떤지 좀 물어봐 주세요. Diệp có thấy đau không? Chị nói thì ảnh không thực mình đi như thế này là mình luôn luôn phải hỏi bệnh nhân là cái cảm giác đau của bệnh nhân đang là như thế nào. 그래서 이렇게 비접촉으로 해서 아까 이런 두피 이런 데도 시술한 게 이렇게 하시면 되고요. Thì mình có thể đi theo dạng không tiếp xúc như thế này được cái phần đầu bác đi như thế này. 우리가 접촉 시술을 한 데는 이렇게 빨갛게 핀포인트 빌딩이 나오거나 아니면 하얗게 엠보가 나오는데 비접촉으로 시술할 경우에는 따로 약간의 붉어짐이 있는 거 말고는 다운타임이 아무 반응이 없습니다. Thì nếu mà mình đi theo dạng đi tiếp xúc như thế này á, thì mình sẽ ra máu hoặc là nó những có điểm ăn màu trắng thì nó cần thời gian downtime. Nhưng đi cái kiểu không tiếp xúc như thế này á, hầu như chúng ta không cần thời gian downtime nhé. 그래서 이제 좀 더 빠르게 시술 진행할 거고요. Giờ bác sẽ thực hiện đi nhanh hơn một chút nữa nha. 저희가 접촉을 하면 좀 더 깊게 파필러리 더미스, 에피더미스, 레티큘러 더미스 쪽에 들어가는데 비접촉으로 할 경우에는 저희가 주로 에피더미스나 아니면은 그 파필러리 더미스 쪽에 위쪽에 약물이 전달이 돼요. Thì nếu mà đi theo phần tiếp xúc thì nó sẽ đi được đa dạng các tầng hơn, cái dưới hơn, sâu hơn. Nhưng riêng mà đi theo dạng không tiếp xúc như thế này, nó chỉ đi được cái phần trung bình hoặc trung nhỏ thôi. 이게 약물을 전달하는 기기이긴 하지만은 동시에 장비 자체의 기능도 있어서 특히 흉터랑 끈살 쪽에 효과가 좋은 거고요. Thì riêng cái máy này nó có tác dụng là cắt đến sẹo, với thêm là cải thiện được nhiều cái vùng của da. Cái này là nó rất có hiệu quả trong cái thời điều trị giảm và điều trị sẹo. 이 비접촉 시술의 경우에는 다운타임이 굉장히 적어서 환자분들이 일주일에 한 번 병원에 오셔서 내 방에서 시술 받으실 수 있습니다. Riêng cái phần đi theo dạng không tiếp xúc như thế này hầu như không có thời gian downtime, nên thành ra là có một số bệnh nhân cứ một tuần đến bệnh viện một lần để thực hiện thủ thuật. 그래서 이렇게 약물이 좀 남으니까 이거를 바로 울트라사운드 또는 LDM으로 이렇게 넣어주기도 하고요.
Và những cái phần mà thuốc còn trên da như thế này á, chúng ta sử dụng những cái sóng để đưa thuốc vào da như LDM, ultrasound. 아니면 이렇게 톡톡 두드려서 나머지 도포해주는 식으로 시술 마무리하시면 됩니다. Hoặc là mình cũng có thể là vỗ nhẹ trên nền da để cho thuốc nó thẩm thấu vào da. 다른 레이저나 아니면 니들 RF처럼 그 인베이시브 트리트먼트랑 똑같이 이 애프터 케어 할 때 크림들, 그 리제너레이션 크림, 리커버리 크림, 그리고 수분 충분하게 피부 쪽에 공급해주고요. Và sau khi thực hiện liệu trình này cũng giống như chúng ta thực hiện RF needle nữa, thì sau khi thực hiện thủ thuật xong thì chúng ta cũng phải bôi kem chống nắng đầy đủ, cũng như là kem trẻ hóa, kem phục hồi và dưỡng cho da đủ cái độ ẩm. 당일에는 그 이미 채널이 좀 열려 있으니까 그 세안을 그 클렌징 폼으로 세안하는 거 말고 그냥 물로 가볍게 세안을 해주시는 게 좋을 것 같습니다. Vì hiện tại là da đang bị tổn thương như thế này, nên ngày đầu tiên sau khi thủ thuật á, thì ít nhất là mình về nhà mình rửa bằng nước chứ không được rửa bằng rửa mặt. 여기에 뭐 마스크팩 같은 거 올려서 이렇게 울트라사운드 쏴주실 수도 있고 아니면 엑소좀 세럼 같은 거 있으면 뿌려주면 회복하는데 좀 더 그 다운타임이 짧게 도움이 될 겁니다. Sau thủ thuật như thế này rồi mình có thể đắp mặt nạ, xong rồi mình đi theo LDM ultrasound để có thể phục hồi lại, hoặc là mình có thể là bôi exosome để nó cải thiện, nó rút ngắn cái thời gian phục hồi lại. 오케이. Exoban. 예. Dạ. 그러면 Dạ, xong thủ thuật rồi.